Hôm nay mình sẽ ăn những thứ bắt đầu bằng chữ bờ. Bún, bí, bánh, hôm nay mình sẽ ăn những món bắt đầu bằng chữ cờ. Cá, cà, cải, cam, hôm nay mình sẽ ăn những món bắt đầu bằng chữ giờ. Dứa, dưa, da, dừa. Hôm nay mình sẽ ăn những món bắt đầu bằng chữ đờ. Đào, điều, đường, đậu. Hôm nay mình sẽ ăn những thứ bắt đầu bằng chữ G. Gà, gạo, gan, gừng. Hôm nay mình sẽ ăn những món bắt đầu bằng chữ hờ. Hến, heo, hạt, hành, hôm nay mình sẽ ăn những thứ bắt đầu bằng chữ K. Kẹo, khoai, kem, khế, hôm nay mình sẽ ăn những thứ bắt đầu bằng chữ L. Lòng, lựu, lá, lê.